lâu rồi mà mình không hát theo cầu thì có bạn yêu cầu mình hát cái bài Bạc Phận nha các bạn ơi. Rồi ok, mình cũng như lời hứa của mình sẽ hát bài Bạc Phận cho bạn đó cùng nghe luôn. Và các bạn cùng nghe luôn nha. Tức bài Bạc Phận nữa các bạn cùng lắng nghe.